Vâng, xin chào tất cả mọi người ạ. Đầu xuân năm mới thì thay mặt Big Shop xin chúc tất cả mọi người là có một năm tràn đầy vui vẻ và thành công trên mọi con đường của mình. Hôm nay đến với video lần này thì Hùng sẽ giới thiệu cho các bạn một dòng sản phẩm mới của thương hiệu Makute. Những sản phẩm khác như là máy khoan, máy mài, máy tưới bụi hay máy hàn thì chúng ta cũng đã được xem qua rất nhiều video clip rồi. Hôm nay một dòng sản phẩm mới này thì ứng dụng công nghệ của nó rất là rộng rãi cho các những anh thợ đi làm, nhất là những anh thợ về bên ống nước. Trong nghe công bằng một thấy thì mình xin giới thiệu cái dòng sản phẩm là có mã là PV001 thương hiệu Makute. Như các anh thợ từng làm bên ngành ống nước thì các anh nhìn thấy sản phẩm này cũng là biết là sản phẩm nào, đúng không ạ? Nhưng mà một số những anh thợ mới vào nghề hoặc là những anh chưa từng sử dụng qua sản phẩm này thì sẽ đang mở gỡ không biết đó là cái gì. Thì Hùng sẽ xin nói nó là sản phẩm là máy hàn uống nước, máy hàn nhiệt uống nước. Thì Hùng sẽ khui cái thùng này ra để xem bên ngoài cái hộp giấy này ra, bên trong này thì nhà sản xuất thương hiệu Makute cho chúng ta những gì nha các bạn. Nên Hùng sẽ tháo nó ra. Đây các bạn thấy ở bên trong của chiếc hộp giấy này thì là một hộp sắt với chắc chắn. Thì Hùng cũng sẽ để Hùng nói sơ qua chi tiết về thông số kỹ thuật của cái dòng máy này. Như các bạn đã thấy ở trên hộp nó có ghi đây là điện watt từ 220 đến 240V, 50 đến 60A, công suất là 1500W, nhiệt độ từ 0 đến 600 độ C. Và cái này thì nó sử dụng size là từ 20 đến 63 luôn nha các bạn. Thì ok, đây là cái tem phụ của thằng Makute này, những hàng chính hãng trong cái tem này các bạn. Hộp của chúng ta phía sau đều có thông số đầy đủ ạ. Đây thì quay lại với sản phẩm của chúng ta là chiếc hộp của nó, thương hiệu Makute được in trên thân sắt này. Ở đây Hùng sẽ mở nó ra để các bạn xem. Đây chúng ta cũng thấy đầu tiên chúng ta mở hộp ra thì chúng ta nhìn vào đây là có một cái tua vít này, cái đầu lục giác này, kèm cái đầu lục giác có tua vít 6 cạnh các bạn. Cái này là cái thước đo chiều dài 3 mét các bạn. Ở đây thì chúng ta có cái phiếu mua hành này của Makute, dòng Makute chính hãng thì mới có như này các bạn. Rồi sách hướng dẫn, phiếu hành của nhà cung cấp và phân phối thì trên thị trường Việt Nam. Ngoài ra chúng ta sẽ có là ở đây là một đôi tay Việt giống như vậy, rất là tiện lợi chúng ta khi chúng ta mua về là để sử dụng luôn mà. Đây, cái này là chân đế nha các bạn. Vâng, là thước đo thì vâng, đây là các đầu nối của chúng ta. Ở đây mình có 32 nè, đây các bạn, 32. Cái này là 20. 20. Đây. Rồi đây là V40. Đây. Và cái này là 25. Ngoài ra chúng ta cũng có thêm một cái kìm, đó là kìm các ống nha các bạn. Đây, kìm các ống nhựa được lọc trong bọc rất là cẩn thận để tránh chày chỗ máy của chúng ta, làm hư máy chúng ta. Đây là hai cái đầu nhắm nhiệt, để đây luôn. Vâng, và đây là con máy của chúng ta. Đây thì các bạn thấy trên máy nó ghi rõ ràng đó là thông số của máy nè, nhìn rất là đẹp đúng không các bạn? Thì ở trên đây nó có công tắc nè, nút khởi động của chúng ta nè, rồi cái bên và mặt bên kia là cái độ chỉnh nhiệt. Đây
Nhìn thấy cái máy rất là đơn giản các bạn, nhưng mà công việc của nó rất là mạnh mẽ. Một cái máy hàn nhiệt thì chúng ta dùng cái máy rất là chắc chắn, ngay cả đến cỡ dây điện thì dây thì chúng ta cũng phích cắm rất là chắc á. Thì với công dụng của con máy này thì các bạn cũng biết là nó là dùng để hàn ống nhựa. Ở đây đây là tất cả những bộ phận linh kiện của nó, đầy đủ một bộ máy của chúng ta như thế này: thước đo, kim cắt, đo bao tay nhiệt và chân đế của chúng ta đây. Thì hiện tại thì Big Shop đang phân phối cái dòng máy hàn ống nhiệt này, một sản phẩm mới của Makute ở trên Việt Nam mình. Thì để biết thêm thông tin chi tiết thì các bạn có thể comment phía bên dưới phần video, hoặc là click vào cái đường link bên dưới để biết thêm thông tin về sản phẩm này, cũng như là tìm hiểu những sản phẩm khác trên trang bigshop.vn. Thì cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video đầu năm của Hùng lần này. Thì chúc mọi người năm mới vui vẻ, và đừng quên hãy nhớ và like subscribe video của mình nha, để giúp mình có thêm kinh nghiệm cho những video lần sau. Chúng ta chào hẹn lại. Cảm ơn ạ.